Ta sẽ là người có sức mạnh nhất thế giới này. Con Ngông kia à, ta sẽ giết người và giải cứu công chúa. Công chúa ơi, con giải cứu công chúa, nghe gì không? Ta giết cái người con Ngọc đáng ghét, giết người săn. Người tưởng cú chém đi mà có tác dụng sao?